nó quệt của cái gì ấy, tháo ra mình xem. Động bằng sắt ở đây không biết đây mặt sắt hết. Đấy nè. Rất chiều như vậy. Như cái mặt sắt nó còn bám vào, sắt với sắt bên chân nó lại hút đi. Sắp sắp lắm. Đây là anh em cẩn thận cái khối keo tay. Đầu lên.
đi rổ bì đi này nó sẽ đều bì đến bây giờ là rửa nắp có cả tốc rồi đấy. Sắp cọ. Ông gì mà bả Ông kiểm tra cái quạt đi không cá? đang Chạy bận này nữa không ạ? mai mới kiểm tra được.